Gia đình tôi rời Việt Nam năm 1979, tức là mẹ tôi dẫn 5 người con, thì mẹ đưa tất cả con đi hết vượt biên. Chúng tôi phải đi trên chiếc tàu và vượt biên đi ngang qua đảo Hải Nam và tới Hồng Kông. Rồi sau đó được một cái hội của nhà thờ Công giáo đó bảo lãnh gia đình mình qua bên Mỹ. Một người Việt Nam trẻ mà ra nước ngoài, cái cảm giác mà bị cô đơn đó, cô đơn, trống vắng, thấy giống như mình mất mát cái gì rất lớn, rất là mạnh mẽ. Mình cũng đã từng đi ngang qua chiến tranh Việt Nam, vì vậy cho nên mình đã chứng kiến những cái cảnh đau khổ của cuộc chiến tranh Việt Nam. Khi tới nước Mỹ thì mình cảm thấy lạc loài hơn nữa. Mình luôn luôn đặt câu hỏi là tại sao cái kiếp con người Việt Nam đau khổ nhiều như vậy. Trong lễ tâm tang tại tổ đình Từ Hiếu, chúng tôi đã bắt gặp một vị tu sĩ với phong thái đỉnh đạt, uy nghi, thường đi thiền hành và ngồi một mình ngắm nhìn trời xanh, mây trắng với ánh nhìn xa xăm, chất chứa đầy nỗi niềm yêu thương vô hạn. Đó chính là thầy Pháp Đăng, người gốc Việt Nam, quốc tịch Mỹ, sinh năm 1966, tập sự xuất gia năm 1990, lúc thầy vừa tròn 24 tuổi. Thầy thọ giới sa di ngày 27 tháng 12 năm 1990 tại chùa Cam Lộ, Làng Mai. Pháp danh của thầy là Tâm Quang Hồng, pháp tự Chân Pháp Đăng. Thầy thuộc gia đình xuất gia con sư tử. Thầy thọ giới lớn ngày 5 tháng 8 năm 1994 trong Đại Giới Đàn Hương Tích. Nhận truyền đăng năm 1996 trong Đại Giới Đàn Nến Ngọc với bài kệ truyền đăng: Pháp môn tìm thấy trên non cũ, đăng hỏa 10 năm rạng cự ngôn. Cung kiếm truyền trao trong nhập dụng, hoa đào nở sáng chốn cô thôn. Là đệ tử thứ 9 của Thiền sư Thích Nhất Hạnh, thầy Pháp Đăng thuộc thế hệ thứ 43 của Tông Lâm Tế và thế hệ thứ 9 của phái Liễu Quán. Trước khi Thiền sư Thích Nhất Hạnh bị đột quỵ năm 2014, thầy Pháp Đăng đã bị bệnh ung thư đại tràng giai đoạn 3. Thầy đã chiến đấu ngoan cường với bệnh tật bằng chính các phương thức thực tập chánh niệm, thiền thở của pháp môn Làng Mai. Thầy đã chiến thắng bệnh ung thư đại tràng. Hiện thầy không còn sinh hoạt trong tăng thân xuất sĩ Làng Mai, nhưng lòng thầy thì luôn hướng về thầy của mình và các huynh đệ Làng Mai. Thầy là thầy Thích Chân Pháp Đăng, một trong 3 người học trò đầu tiên bên Nam của Sơn, xuất gia năm 1990 tại Làng Mai, tại Sâm Thượng Làng Mai. Lần xuất gia đó thì có thầy Nguyên Hải, thầy Pháp Đăng và thầy Vô Ngại. Thì lần đầu tiên là Sơn đặt 3 tên: Nguyên Hải, Pháp Đăng và Vô Ngại. Rồi sau đó là Sơn đặt toàn Pháp hết: Pháp Ấn, Pháp Thành, Pháp Dụng, Pháp Ứng, Pháp Niệm, Pháp Trú vậy đó. Thì sau đó là một dòng Pháp luôn. Tới khi xong có nhiều đệ tử quá thì xong đội qua đặt bên Nam á là trời, bên nữ là trăng. Những cái trời tinh khôi, trời trong sáng, trời hồn nhiên vậy đó. Thầy là một người thuyền nhân, thầy là một người vượt biên thuyền nhân. Rồi thầy qua bên Mỹ á, rồi thầy được tiếp xúc với sư ông ở bên Mỹ. Từ năm 1982 á, thì mỗi năm sư ông đều đi qua Mỹ giảng Phật Pháp cho người Việt Nam cũng như cho người Mỹ. Thì năm 1984 thì thầy lần đầu tiên được tiếp xúc với sư ông tại tu viện Kim Sơn ở thành phố Santa Cruz ở California đó. Thì từ đó tự nhiên thầy thích nghe sư ông giảng. Lần đầu tiên thầy nghe sư ông là ở trên tu viện đó.
Lần đầu tiên thầy gặp sư ông là lúc mà sư ông ra hướng dẫn thiền hành. Và cái phong cách, phong thái sư ông đi đi tới đi lui là mình thấy chưa có một ông thầy nào là có cái phong cách như vậy. You do it as if you are the happiest person in the world. And if you can do that, you succeed in walking meditation. Đi rất là thảnh thơi, đi từng bước vậy. Mà lúc đó thì sư ông còn trẻ lắm. Because we do not set ourselves a goal or a particular destination, so we don't have to hurry. Because there is nothing there for us to get. Therefore, walking is not a means, but an end by itself. Mà xong cứ mỉm cười hoài. Mà thầy nhớ xong cầm cái nón và đi đôi guốc Việt Nam đó, guốc gỗ đó. Mà đi rất là thanh thản, đi rất là tự tại. Thì cái đó là nó tác động mạnh thầy. Rồi tới khi xong mà giải thích về cách đi thiền hành á thì nó rất là ấn tượng. Lần đầu tiên thầy nghe được một bài pháp thoại mà nó đánh động tới mình và mình làm được. Thì sau đó là xong giảng xong là xong tập cho đại chúng nghe cái bài hát gọi là Bon Bon, tôi là chuông đại hồng, ngôi chùa xưa trên đỉnh núi. Tôi là chuông đại hồng, ngôi chùa xưa trên đỉnh núi. Bong bong, tôi thua vang ở đầu trong bình ơi. Bong bong, nghe tiếng tôi xin người nở nụ cười. Bong bong, nghe tiếng tôi xin người đem mắt thương nhìn cuộc đời. Bong bong, thở vào tâm người tĩnh lặng. Bong bong, thở ra để người mỉm cười. Bong bong, người trở về cũng dậy nhìn lại. Bong bong, người an trú cũng dậy tuyệt vời. Và hiền vắng thanh tịnh, người lòng theo tiếng chuông. Nguyện người nghe tỉnh thức, vượt thoát nẻo đau. Hát xong là mọi người cùng đi thiền hành. Thì thầy vừa nghe xong, thầy thực tập thiền hành là mình làm được liền. Tức là cái giáo pháp của sư ông nó là rất là thiết thực. Nghe xong áp dụng và thực hành được và trải nghiệm được. Thực ra cái ước muốn mà xuất gia đó là nó có sẵn trong người thầy rồi. Tại vì thầy lớn lên trong cuộc chiến tranh Việt Nam. Thầy chứng kiến những năm cuối của cuộc chiến tranh Việt Nam, nhất là năm 1975 đó. Thầy chứng kiến cảnh chết chóc đó. Người lính miền Nam cũng như miền Bắc chết quá trời. Và ngay cả dân thường cũng chết nhiều. Thì cái đó nó có một cái đánh động rất mạnh. Tại sao con người phải khổ nhiều như vậy? Phải giết nhau đó. Phải mà cùng đồng bào mà. Thì cái đó nó tác động tới mạnh tới thầy. Và từ đó lớn lên rồi sau 75 á, thì tới năm 1979 gia đình thầy vượt biên. Thì nhờ vậy cho nên thầy qua bên Mỹ thầy mới gặp được sư ông. Cái duyên hội ngộ sư ông ở tại Mỹ. Tại vì sư ông lúc đó cũng đang ở nước ngoài. Sư ông ở Pháp. Sư ông giảng lần đầu tiên nó đánh động với thầy. Và từ đó thầy cứ đi theo sư ông mỗi năm. Sư ông giảng ở đâu là thầy đi nghe. Và nó thấm từ từ. Và bắt đầu thầy tự nhiên trong lòng phát khởi là mình muốn đi theo sư ông làm đệ tử sư ông.
Cho hồi trước là thầy cũng đi chùa, nhưng mà chưa bao giờ thầy khởi cái ý niệm là mình đi tu hết á. Thầy đi chùa theo mẹ thôi. Cái cách chùa là nó tính chất tín ngưỡng nhiều, tụng kinh rồi cầu xin, xin Phật, xin Bồ Tát gia hộ cho mình, cho thật sự mình không hiểu nhiều. Và đa số những cái bài kinh trong chùa là chữ Hán, cho nên thầy cũng chả hiểu gì nhiều, chữ Hán với chữ thần chú đấy. Nhưng mà tới khi gặp sư ông xong giải thích mình hiểu được, và đặc biệt là mình áp dụng được. Cho nên cái pháp thoại của Song những cái pháp mà hành trì của Song chia sẻ, mình có thể thực nghiệm được, mình trải nghiệm được. Thì cái đó nó làm cho thầy tự nhiên thấy được cái giá trị của đạo Phật. Nó có thể thay đổi được đời mình, thay đổi được cái tình trạng của thân và tâm mình. Tại vì lúc đó thầy cũng đang bị xáo trộn giữa một cái môi trường mới. Tại vì một người Việt Nam trẻ mà ra nước ngoài, cái cảm giác mà bị cô đơn, trống vắng, thấy giống như mình mất mát cái gì rất lớn, rất là mạnh mẽ như vậy. Và mình không hội nhập được với cái xã hội mới. Cho nên khi mà gặp sư ông xong dạy cho mình cái cách để mình tìm lại chính mình, tìm lại con người. Và nhất là xong giảng trong pháp thoại của xong nó có văn hóa dân tộc ở trong đó. Cái bài Muôn Hồng Kẻ Áo đấy, rồi xong giảng về hai nền văn hóa, rồi xong kể những câu chuyện mà nó làm cho mình cảm giác như là cái văn hóa Việt Nam rất quan trọng. Khi mình, nhất là mình ở nước ngoài, mình cô đơn, mình lạc loài, và người bạn xứ cũng chưa chấp nhận mình. Tại vì thầy cũng mới qua thôi, thầy năm 80 là thầy qua Mỹ, thì thầy gặp xong năm 1984, 4 năm sau. Và thầy mỗi năm đi theo xong và nghe xong giảng, nó thấm từ từ vậy. Và thầy tìm lại cái nét đẹp văn hóa của người Việt Nam. Mấy năm trời mình đi xa cách mình mất mát rất nhiều, khi đó mình còn trẻ mà. Chúng ta có những người trẻ Nhật Bản, chúng ta có những người trẻ Trung Quốc, chúng ta có những người trẻ Việt Nam, chúng ta có những người trẻ Đại Hàn, sinh ra lớn lên ở bên Mỹ và học theo cái lề lối suy tư của bên này, cái lối ăn uống bên này, cái lề lối hành xử bên này. Và chúng ta muốn trở thành một người Mỹ đích thực, hoàn toàn là hội nhập vào cái đất nước này. Chúng ta muốn thực sự trở thành một người công dân Mỹ 100%, chứ không phải là không. Nhưng mà chúng ta có cảm tưởng là chúng ta không phải là người Mỹ. Người ta nhìn vào chúng ta với cái ánh mắt làm chúng ta biết rằng chúng ta không phải là một người Mỹ thực sự. Tại da chúng ta vàng. Quê hương ta nếu không phải là Mỹ thì phải ở chỗ khác. Và vì vậy cho nên chúng ta tìm về xứ sở. Nhưng mà về xứ sở thì người ở tại xứ sở ta không có nhận ta ra là người Việt Nam. Tại ta nói tiếng Việt không có trôi chảy, nói bấp bớ được nói bập bẹ được vài câu thôi. Cách suy tư của ta không phải là cách suy tư của người Việt. Cách ăn mặc của ta cũng không phải là cách ăn mặc của người Việt. Và cách hành xử của ta cũng không phải là cách hành xử của người Việt. Vì vậy cho nên ta không thấy thoải mái ở đất nước ta. Ta không được chấp nhận là một người thuộc cái văn hóa quê hương ta. Và có người đã dùng hình ảnh của trái chuối để mà diễn tả những người thanh niên như vậy. Bên ngoài cái vỏ là vàng, nhưng bên trong là trắng nhất. Chúng ta cũng vậy, có nhiều người cái da là nó vàng, nhưng bên trong là nó không có vàng gì hết. Nó là Mỹ chay, rất là trắng. Rất nhiều người không cảm thấy thoải mái. Và cái số lượng những người trong chúng ta đã tìm ra quê hương đích thực rất là ít. Dầu chúng ta có quốc tịch, dầu chúng ta có hộ chiếu, dù ta muốn đi đâu cũng được, mà chúng ta vẫn chưa có quê hương. Mỗi khi nghe tiếng chuông ở Làng Mai hay là ở Lộc Huyện thì chúng ta thực tập tôi lắng lòng nghe tiếng chuông huyền diệu đưa về quê hương mình là ở đâu mà mình trở về. Quê hương của mình là sự sống, quê hương mình là giây phút hiện tại, là những cái gì đang xảy ra bây giờ và ở đây. Quê hương mình là chỗ không có kỳ thị,
chỗ không có hận thù. Quê hương mình là chỗ mình không còn tìm cầu, mong mỏi hay là tiếc nuối. Quê hương mình không phải là quá khứ, là đối tượng của sự tiếc nuối, của sự nhớ thương, của sự hối hận. Quê hương mình không phải là tương lai, là đối tượng của sự lo lắng, sự phập phồng, sự sợ hãi của mình. Không, quê hương mình nó nằm ngay trong giây phút hiện tại. Và nếu mình thực tập được theo cái lời giáo huấn của Đức Thế Tôn và an trú được trong giây phút hiện tại, bây giờ và ở đây, thì cái chánh niệm đó, cái năng lượng của chánh niệm đó, nó giúp cho chúng mình thiết lập được quê hương ngay trong giây phút hiện tại. Và theo giáo lý đó của Đức Thế Tôn thì tịnh độ cũng nằm trong giây phút hiện tại, niết bàn, giải thoát cũng nằm trong giây phút hiện tại. Tất cả những tố tiên, tâm linh, huyết thống của mình đều có mặt trong giây phút hiện tại, nếu mình biết trở về với giây phút hiện tại. Người có quê hương đích thực không đi tìm thiên đường ở một nơi khác, không đi tìm tịnh độ ở một nơi khác. Người có quê hương đích thực không đi tìm tịnh độ ở tương lai và ở phương Tây hay là bất cứ một phương nào khác. Người có quê hương đích thực biết rằng tịnh độ nằm ngay trong giây phút hiện tại và hàng ngày có thể rong chơi ở trong tịnh độ. Và tôi đã tìm thấy quê hương của tôi rồi. Quê hương của tôi là tịnh độ. Quê hương của tôi là sự sống đích thực. Và vì vậy cho nên tôi không còn xót xa, tôi không còn mong ước, tôi không còn tìm cầu, tôi không còn chạy trốn nữa. Là tại vì tôi đã đạt được cái quê hương đích thực của tôi. Và tôi rất muốn các vị thiền sinh tới với khóa tu, dầu họ là da màu trắng, da màu đen, da màu nâu, da màu vàng, quý vị cũng có thể thực tập được cái đường hướng, cái giáo pháp của Đức Thế Tôn để có thể trở về với giây phút hiện tại, chọc thủng được cái giây phút đó và khám phá ra cái quê hương đích thực của mình. Tôi đã tìm thấy quê hương, tôi đã an trú được trong hiện tại, bây giờ và ở đây. Tôi không còn tìm cầu, không còn lo lắng, không còn xót xa nữa. Tôi có hạnh phúc. Thì tôi cũng muốn các bạn của tôi, các học trò của tôi, các đệ tử của tôi làm được như vậy. Tức là đạt được cái quê hương đích thực của mình và không còn tìm cầu cái quê hương đó trong không gian, trong thời gian và trong những cái màu sắc văn hóa hay là địa dư hay là chủng tộc nữa. Tại vì đa số những người tham dự đó là những người Việt Nam đã đi ra nước ngoài. Cho nên một số rất đông tuổi trẻ nó mất phương hướng, nó mất đi cái nền văn hóa dân tộc, nó bơ vơ lạc loài. Cho nên xong giảng rất đánh đụng được tuổi trẻ nhiều lắm. Rồi cuối bài giảng xong dạy cho các đứa trẻ là bây giờ tụi con ai mà có cha có mẹ thì nên tới ôm cha ôm mẹ vào lòng. Xong giảng rất hay. Đã đến đây đem tình thương gieo vào thế giới. Thầy đã đến đây đem ánh sáng soi đường con đi. Thầy là núi cao vững kiên giữa ngàn giông bão. Thầy là bóng mát che chở cho đàn con thơ giữa cuộc đời. Con nguyện xin tiếp nối bước chân thầy. Con nguyện xin cùng thầy thở trong bình an. Con nguyện xin nuôi dưỡng ánh mắt thầy. Con nguyện xin
Mời các bạn đón xem phần 2 với những chia sẻ thầy đã chiến thắng căn bệnh ung thư như thế nào. Thầy bị ung thư đại tràng giai đoạn 3. Bác sĩ Tôn Thất Cầu nói là trong vòng 1 tháng thì thầy phải hóa trị liền. Nếu trễ, tế bào ung thư có thể mọc lại thì bó tay thôi.